bài kế tiếp nha quý vị. Chu kỳ khởi điểm lao đao, gà đi chó sủa, heo cào chuột ca. Chuột mà cũng biết ca nữa. Năm châu thế giới bôn ba, con buồn mẹ đổ lệ qua bao lần. Ba ngồi chiếu tỏ kim vân, mười phương thị hiện hồng trần nhiễu như. Giang tay cứu vớt muôn phương, giang tay phù trợ quê hương đỏ đài. Thiên tai nói tiếp dịch tai, đó thì thiên tai khắp thế giới bữa giờ thì dịch tai nè. Nhân sinh thống khổ ai hoài thương tâm, từ bi cứu khổ Quán Âm. Mẹ hiền vô nhiễm từ tâm dạy nàng, dạy cơn sống dữ mênh mang. Cứu cơn dịch ác lan tràn đông tây, cứu cơn dịch ác lan tràn đông tây. Giữa thời nhiễu loạn hôm nay, yêu ma được thế đổi thầy thay sư. Khuyên người hãy gán công tu, chí tâm trì nguyện Phật thì gia ơn. Trà hoa nhớ lấy lời ta, nhất tâm khấn nguyện rời xa khổ nạn. A Di Đà Phật rõ ràng, Nam mô cứu khổ cứu nàng Quán Âm. Nhất tâm niệm Phật, nhất tâm, nhất tâm sám hối lỗi lầm vương mang. Nhất tâm giúp cảnh bằng hàng, nhất tâm gìn giữ vẹn toàn nghĩa nhân. Thị kia nay đã phân thân, thị kia nay đã phân thân, phân rồi tự hủy cuối phần mà thôi. Thời cơ khó đoán ai ơi, xảy ra mới biết cơ trời hiển linh. Đó thì bao nhiêu chuyện như bây giờ xảy ra trên thế giới đều là tâm linh hết, thiên cơ hết. Cả Putin hôm nay cũng không có nghe chuyện ngờ là nước nhỏ xíu mà đánh không thắng, cuối cùng mình lại thua. Đó là cũng ngờ mai mốt tới Trung Cộng, mai mốt có những chuyện khác nữa. Từ nay cho tới cuối năm nay á, ngờ nhiều cái ngờ lắm, bất ngờ không à. Xảy ra mới biết cơ trời hiển linh, tiền đình mai vẫn còn xin. Mùa xuân di lạc chúc lành trà hoa, gió vàng miêu hắt vào thu. Đưa thuyền Bát Nhã Nam Du độ đời, thiện căn Phật dạy mấy lời. Quả kia đã cạn nghiệp thời trả xong, trời Nam một dãy mênh mông. Chờ xem ngọn gió thu đông kịp thì, thu đi đông đến một khi. Xuân phân nhất nhật hồ ly thọ hình, Bắc phương nổi tiếng hai kinh. Chu toàn sứ mạng hòa bình đông nam, trời Nam mấy bước thăng trầm. Lục thập niên giác Quan Âm Phật truyền, từ đây hết giặc tần phiên. Từ đây xuất hiện vua hiền tôi trung, từ đây mới thật là xuân. Từ đây trăm họ vui mừng hoan ca, duyên trần hai chữ trà hoa. Nhập phàm cứu độ nhà nhà an cư, giờ xem đồ trận binh thư. Cán cân thế cuộc thực hư tỏ tường, thuyền ai đổ bến quê hương. Vào xuân chói rạng thái dương kia rồi, kẻ đi người ở riêng ngôi. Một giờ sum họp mấy hồi chớ lo, nhân danh thần nữ tự do. Ban truyền phép lạ ấm no cho đời, đêm thu rải rác sao rơi. Ngậm si cho cạn ai ơi chim hiền, chim hiền là hải ngoại. Canh khuya chợ giấc cô niên, thực hư mộng tỉnh cơ thiên ai ngờ. Đêm nay đâu phải là thơ, thương người thành tính đợi chờ tin ta. Dựng xây cơ nghiệp trà hoa, cho đời mấy hậu cho nhà nước Nam. Đọc tiếp, đọc trên dài bài.